Vâng, trong buổi sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 10, bên em đang test một combo của một bác khách ở trên Bắc Ninh. Một đôi loa WeWood VK720 màu xanh coban rất là đẹp. Và cũng đang chuẩn bị lên lắp cho anh, tầm gần một tiếng là sẽ đến nơi. Và anh lấy một đôi loa WeWood VK720 màu xanh coban và một con đẩy liền vang DSX7 và một bộ mic đi kèm. Thì bên em đang test và có những combo đi về Nam Định và những combo đi về Thái Bình. Ngày hôm nay bên em đi mấy bộ combo và bên em đang test rất là kỹ, rất là cẩn thận để các bác và anh em yên tâm sử dụng. Đó. Thì trong những lô loa VK720 thì hiện tại đang có VK720 kèn vàng, phía sau là cái cây cảnh đây, và những đôi loa WeWood VK720 kèn màu xanh, và những đôi loa Pioneer Set 99 dòng loa Bass 40. Đó. Thì các bác và anh em có thể liên hệ trực tiếp cho bên em theo hai số là trên video và địa chỉ của bên em ở 133 phố Trường Lâm, Long Biên, Hà Nội. Đó, bên em đang bọc lót rất cẩn thận. Đó, con đẩy liền vang DSX7 sau khi test bên em tặng kèm dây dắt kết nối đầy đủ. Cũng rất là kỹ càng đi rồi. Và bên em vận chuyển bằng xe con cũng rất là yên tâm. Và bộ mic WeWood VK321. Đó, tặng đi kèm với những combo loa VK720 của anh Quang. Quang anh ở phường Phúc Xuân, thành phố Bắc Ninh. Anh Quang. Đó, anh chờ cái đôi loa VK720 kèn xanh này khá là lâu, gần 20 ngày. Anh vẫn chờ bên công ty về hàng bắt đầu nên lắp cho anh ý. Rất là cảm ơn anh Quang. Đó, bộ của anh Quang đấy ạ. Đó, buổi sáng ngày 22 tháng 10 thì khá là bận rộn. Nhân viên công ty test rất là nhiều combo. Đó, đây là bộ của anh Quang đây. Bộ của anh Quang đôi VK720 mặt xanh đấy ạ. Màu xanh coban rất là đẹp, nổi bật. Vừa nghe nhạc vừa hát karaoke vì đây là dòng loa thế hệ mới Bass 40 và anh bass rất là nặng. Bên em đang sắp xếp. Đó, các bác và anh em cần tư vấn thì cứ liên hệ cho bên em nhé. Bên em sẽ hỗ trợ tư vấn nhiệt tình với đội ngũ chuyên viên giàu kinh nghiệm để tư vấn làm sao phù hợp nhất với không gian gia đình. Đó, một đôi VK720 màu xanh của bạn. Anh Quang anh chờ khoảng tầm một tiếng sẽ đến nơi và có bên em sẽ có video bàn giao cũng như lắp đặt tại nhà anh Quang nhé. Đó, thời gian này là thời gian mà karaoke những hộ kinh doanh thì chưa được hoạt động, thì cái nhu cầu mà hát karaoke tại nhà thì tăng cao đột biến, và với những combo mà các bác chọn lựa thì bên JK Audio luôn luôn có sự tư vấn tận tình và phù hợp. Nó cao lên. Đứng nghiêng đi, ra Tuấn ơi, đứng nghiêng đi. Rồi, xe hơi nhỏ. Nhưng cũng để được bộ combo của anh Quang vừa vặn luôn ạ. Vâng, sau hành trình cũng khá là vất vả đã đến được nhà anh Quang và bên em là sau quá trình bên em đến và lắp đặt thì trước khi lắp đặt thì bên em cũng đã test ở trong phòng kỹ thuật rồi, nên lắp rất là nhanh cho anh Quang anh trải nghiệm và cũng như anh lắng nghe và hát karaoke trên cầu hình. Những đôi loa WeWood VK720 màu xanh coban rất là đẹp và anh đang hát karaoke rất là ngọt ngào, và những bộ đẩy liền vang DSX7 kết hợp với bộ mic WeWood VK321 đang được khuyến mãi dành riêng cho những đôi loa WeWood VK720 mặt xanh màu coban. Đó, không gian đồ cổ rất là đẹp, và với cấu hình như thế này chúng ta có thể hát karaoke rất là tuyệt vời ở không gian gia đình. Thì hiện nay nhu cầu hát karaoke ngày càng tăng cao tại gia đình, vì thế mà bên em đang setup cũng như lên phối ghép lên những cấu hình rất là rẻ và để cho các bác và anh em có thể phù hợp với giá tiền lấy chơi những ngày như thế này dịp cuối năm. Rất là cảm ơn anh Quang. Vâng, anh Quang hát rất là hay, rất truyền cảm, rất đầm ấm. Và cũng cảm ơn anh Quang và chúc anh Quang và gia đình luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Một lần nữa cảm ơn anh Quang. Và bác nào có nhu cầu lấy cấu hình như anh Quang ở trên Bắc Ninh thì có thể liên hệ cho bên em theo hai số là trên video nhé. Oh,
ra nắng sông cho ta nhiều lưu luyến. Chuyện về tình yêu như sắc hoa mang màu nhớ, dấu cho ước mơ vẫn chờ. Đường tàu còn đây ta đã xa xa nhau rồi. Người chờ người đi ai không thương mà không nhớ. Trời càng về khuya hắn yêu sương lạnh giá. Lắng nghe tiếng còi tàu tìm về trên đẹp duyên em với chồng, xây cuộc đời đầm ấm để ai tan lá vàng. Ai ơi câu ước thề giữa vai, năm tháng nào về nay chung bóng trăng tròn. Ai ơi bao tiếng cười theo trời mưa, còn xuống đêm dài. Người ơi đây hết rồi, tình duyên lìa hai đôi, do em vui.